Chào các bạn. Đau xương khớp, thoái hóa xương khớp là căn bệnh rất là phổ biến. Hầu như ai cũng sẽ bị trong cuộc đời. Nhưng vấn đề là cái tình trạng lạm dụng các thuốc chống đau, giảm viêm không steroid rất là phổ biến ở nước ta. Chúng ta có thể dễ dàng mua được các thuốc chống viêm giảm đau từ các quầy thuốc mà không cần có sự thăm khám hay tư vấn của bác sĩ. Và hậu quả của nó để lại rất là khôn lường. Có những trường hợp nhẹ thì loét dạ dày, có những trường hợp nặng là xuất huyết, chảy máu dạ dày gây nguy hiểm đến tính mạng. Hôm nay bọn mình muốn cảnh báo với các bạn về một chủ đề mà không hề mới nhưng cũng rất là phổ biến. Đó là tình trạng loét dạ dày do các thuốc giảm đau chống viêm không steroid. Xin mời các bạn. Triệu chứng của các trường hợp loét dạ dày do các thuốc giảm đau chống viêm không steroid hoàn toàn không khác gì so với các trường hợp loét dạ dày do các nguyên nhân khác, như là do nhiễm vi khuẩn Helicobacter pylori, hay là các trường hợp do hóa chất, hay là do stress. Các triệu chứng thường gặp đó là đau bụng ở vùng thượng vị, đau kể là đau âm ỉ, đau trội từng cơn, hoặc có thể là đau dữ dội, hoặc có một số ít trường hợp các triệu chứng nó mơ hồ, chỉ là tức nặng bụng hoặc là đầy bụng, khó tiêu. Một đặc điểm chung nữa đó là các cái triệu chứng này xuất hiện sau khi dùng các thuốc đau chữa đau xương, đau khớp. Tình huống này thường xuyên phòng so mình gặp các trường hợp người bệnh sau khi mà uống thuốc đau xương, đau khớp cái là bị đau bụng và đi nội soi thì phát hiện các tổn thương ở dạ dày. Một số ít các trường hợp nó có các triệu chứng của biến chứng như là xuất huyết tiêu hóa thì nôn ra máu, đi ngoài phân đen. Một số ít các trường hợp có triệu chứng của biến chứng thủng, các ổ loét ở dạ dày. Bệnh nhân sẽ đau bụng dữ dội, bụng cứng như gỗ và có thể nguy hiểm đến tính mạng. Các thuốc giảm đau chống viêm không steroid nó có thể gây tổn thương trực tiếp niêm mạc ở dạ dày, hoặc là nó gây ức chế tổng hợp prostaglandin. Đây là một yếu tố bảo vệ ở dạ dày. Chính vì vậy mà nó có thể gây ra nhiều hình thái tổn thương như là trợt ở dạ dày, như là sung huyết, hoặc là xuất huyết ở dưới niêm mạc dạ dày, và có thể là loét dạ dày. Loét dạ dày do các thuốc giảm đau chống viêm nó có những đặc điểm khác biệt so với các nguyên nhân khác, như là loét dạ dày do HP, loét dạ dày do stress, hay là do các cái đồ ăn, đồ uống ở những đặc điểm sau. Thứ nhất đó là thường có nhiều ổ loét ở dạ dày. Nó có thể là ở cả thân vị, ở hang vị và thậm chí cả hành thái tràng. Các nguyên nhân khác thì thường chỉ có một ổ loét. Sự khác biệt thứ hai đó là các cái ổ loét này nó cùng một giai đoạn, cùng một dạng hình thái tổn thương, có thể đang ở giai đoạn ổ loét đang hoạt động, hoặc cùng một giai đoạn đang tạo sẹo. Thông thường thì có nhiều ổ loét trợt, nông ở vùng hang vị, đáy thường có giả mạc và bờ mềm mại. Rất nhiều người bị các bệnh xương khớp nhưng không phải ai dùng các thuốc giảm đau chống viêm cũng bị loét dạ dày. Những người mà bị nguy cơ cao loét dạ dày đại tràng khi dùng các thuốc giảm đau chống viêm không steroid đó là những trường hợp tuổi cao. Những người mà tuổi càng cao thì nguy cơ bị loét dạ dày khi dùng các thuốc giảm đau chống viêm này càng cao, đặc biệt là tuổi trên 65 tuổi. Yếu tố nguy cơ thứ hai đó là tiền sử. Những người có tiền sử bị loét dạ dày, loét hành đại tràng thì rất dễ bị loét dạ dày tái phát sau khi dùng các thuốc giảm đau chống viêm. Chính vì thế mà các bạn sẽ thấy các bác sĩ trước khi kê đơn thường sẽ hỏi về tiền sử của chúng ta. Yếu tố nguy cơ thứ ba đó là những trường hợp dùng thuốc giảm đau chống viêm cùng với lại cả corticoid. Đây là một sai lầm trong điều trị rất là thường gặp của các bác sĩ không phải chuyên khoa cơ xương khớp. Chúng ta biết rằng corticoid sẽ chống chỉ định dùng chung với các cái thuốc giảm đau chống viêm. Thế nhưng thực tế thì bọn mình gặp khá là nhiều trường hợp người bệnh trong đơn thuốc và trong các cái thuốc đang uống có cả corticoid, có cả các thuốc giảm đau chống viêm không steroid. Yếu tố nguy cơ thứ tư đó là các trường hợp mà dùng thuốc giảm đau chống viêm liều cao.
Yếu tố nguy cơ thứ 5 đó là các bệnh nhân mà dùng thuốc giảm đau chống viêm kết hợp với các thuốc chống đông. Đặc biệt là những trường hợp bị các bệnh lý tim mạch thì khi dùng các thuốc giảm đau chống viêm rất dễ bị loét dạ dày. Yếu tố nguy cơ thứ 6 đó là các trường hợp mà dùng phối hợp nhiều thuốc giảm đau chống viêm kết hợp với nhau, trong đó có cả aspirin. Đây cũng là một cái sai lầm cũng khá là thường gặp. Bình thường chúng ta biết rằng là các thuốc giảm đau chống viêm không steroid thì sẽ không kết hợp với nhau. Thế nhưng mà nhiều nhà lâm sàng đã không để ý đến vấn đề này. Và một cái yếu tố nguy cơ nữa đó là những trường hợp mà bị nhiễm khuẩn HP. Những trường hợp này sẽ rất dễ bị loét dạ dày tá tràng khi chúng ta dùng các thuốc giảm đau chống viêm. Mời các bạn xem những cái hình ảnh loét dạ dày, loét hành tá tràng do các thuốc giảm đau chống viêm. Về điều trị loét dạ dày do các thuốc giảm đau chống viêm không steroid, nó hầu như không có khác biệt nhiều so với các trường hợp loét do nguyên nhân khác. Đầu tiên đó là chúng ta phải dừng các thuốc giảm đau chống viêm này. Đây là nguyên nhân gây ra loét thì chúng ta phải dừng được nguyên nhân này mới liền sẹo, mới khỏi được các vết loét này. Tiếp theo đó là chúng ta phải dùng các thuốc giảm tiết dịch axit ở dạ dày. Có thể là các thuốc ức chế bơm proton như là omeprazole, pantoprazole, rabeprazole, esomeprazole. Hoặc là chúng ta dùng đơn độc hoặc kết hợp với các thuốc kháng histamine H2 như là famotidine, ranitidine hay là cimetidine. Và chúng ta bắt buộc phải điều trị diệt HP nếu có nhiễm khuẩn HP bằng các thuốc kháng sinh. Một cái điều trị chúng ta phải đặc biệt để ý đó là chúng ta phải dùng các thuốc chống lo âu, chống những cái stress cho người bệnh. Chúng ta có thể kết hợp với lại dùng các cái thuốc bao bọc niêm mạc dạ dày như là gastropungit, Faluzel để giúp cho niêm mạc dạ dày được bảo vệ và nó giúp cho cái quá trình liền sẹo loét tốt hơn. Vấn đề loét dạ dày do các thuốc giảm đau chống viêm không steroid nó không còn mới và thậm chí là rất là phổ biến và từ lâu rồi. Chính vì vậy mà cái việc dự phòng loét dạ dày do các thuốc giảm đau chống viêm này nó khá là khó khăn khi nó đã thành một thói quen trong chúng ta. Tuy nhiên, trong cái lĩnh vực của bọn mình thì bọn mình vẫn muốn đưa ra những lời khuyên để chúng ta dự phòng được loét dạ dày do các thuốc giảm đau chống viêm. Đó là thứ nhất đó là chúng ta hạn chế hoặc là chúng ta dừng hẳn các thuốc giảm đau chống viêm không steroid. Đây là một phương pháp dự phòng tốt nhất. Tuy nhiên, thực hiện nó thì sẽ rất là khó khăn bởi hầu như ai cũng bị đau xương khớp, cũng bị thoái hóa xương khớp. Chính vì vậy mà chúng ta có thể thực hiện phương pháp tiếp theo có thể khả dĩ hơn để dự phòng. Đó là chúng ta cần dùng thuốc giảm đau chống viêm theo đúng chỉ định của bác sĩ cơ xương khớp. Và mình muốn nhấn mạnh với các bạn rằng là phải đúng bác sĩ chuyên khoa. Rất nhiều nhà lâm sàng gặp những sai lầm như là kết hợp thuốc giảm đau chống viêm với các cái thuốc corticoid hay là kết hợp giữa các loại thuốc giảm đau chống viêm với nhau. Đây là những cái chống chỉ định mà các nhà cơ xương khớp sẽ hầu như không mắc phải. Một cái phương pháp dự phòng nữa đó là chúng ta nên dùng liều thấp nhất các thuốc giảm đau chống viêm nếu có thể, để chúng ta vẫn kiểm soát được các cái triệu chứng, các cái bệnh xương khớp mà nó ít ảnh hưởng đến dạ dày cũng như là các cái cơ quan khác ở trong cơ thể. Và một cái phương pháp dự phòng cuối cùng đó là khi mà chúng ta vẫn phải dùng các thuốc giảm đau chống viêm này thì chúng ta nên dùng với các cái thuốc bao bọc niêm mạc dạ dày hoặc là các thuốc giảm tiết dịch axit ở dạ dày như là các thuốc ức chế bơm proton hay là các thuốc kháng histamine H2.
Bọn mình cũng đặc biệt lưu ý với các bạn rằng những trường hợp bị bệnh tim mạch là những người chống chỉ định với các thuốc ức chế cấp 2 bởi vì nó gây ra nhiều biến cố về tim mạch. Và những người cao tuổi, các bạn dùng thuốc giảm đau chống viêm ở những đối tượng này sẽ rất là cẩn thận